Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với video hướng dẫn nấu ăn của mình. Ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm món nem tai thính. Từ cái tai lợn như thế này, mình sẽ bật bếp này, cho tai lợn đã được rửa sạch và một miếng gừng vào để tạo mùi thơm và khử khôi cho tai. Mình sẽ cho vào đây một chút muối để tai sẽ có vị đậm đà. Sẽ vớt cái phần bọt ra. Sau khi phần tai này đã chín rồi thì mình sẽ vớt ra một cái thau, một cái thau nước lạnh nhé mọi người, để cho cái phần tai này nó được giòn hơn. Mình cũng đã pha vào một bát nước chấm để tí nữa mình thái tai ra và trộn. Đó là bát nước chấm tỏi, ớt và nước mắm.
sẽ trộn cái phần nước mắm với cái phần tai mà mình đã thái xong. Mình sẽ trộn trước cho ngấm, sau đấy mình trộn đến bột thính. Mình sẽ để tầm 15 phút cho phần thịt tai ngấm gia vị. Bây giờ thì mình sẽ trộn cái phần bột thính. Mình sẽ rắc lần lượt nhé, để cái bột này nó không bị vón. Vậy là cái bột thính nó đã áo đều. Vậy là cái bột thính nó đã áo đều. Vậy là cái bột thính nó đã áo đều. Vậy là cái bột thính nó đã áo đều. Cái phần nem rồi thì bây giờ mình sẽ rắc vào đây một chút lá chanh. Vậy là món ăn của mình đã hoàn thành. Món này thì mình sẽ ăn cùng với lá sung và chấm nước mắm. Mình sẽ cho vào đĩa. Đây là món nem thính làm từ tay mà mình đã vừa hoàn thành xong. Mọi người nhìn món ăn của mình ngày hôm nay trông có hấp dẫn không? Bây giờ mời mọi người cùng thưởng thức món nem tai này cùng với lá sung và lá đinh lăng. Mọi người có thể cùng ăn món ăn này cùng với gia đình mình nhé. Cảm ơn mọi người đã đón xem hết video hướng dẫn các bước làm nem tai thính ngày hôm nay của mình. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở những video lần sau nha. Xin chào và hẹn gặp lại.